tôi cũng hy vọng là cái nghị quyết của đại hội sẽ đi vào thực tế cuộc sống của người dân rồi của hệ thống chính trị của phường. Nó là động lực để phát triển kinh tế xã hội, tạo những cái bước đột phá cho kinh tế của phường 3 phát triển, an ninh trật tự được giữ vững, kinh tế rồi đời sống của người dân thì được phát triển ấm no hạnh phúc. Và hy vọng là phường 3 nó sẽ là khu đô thị văn minh hiện đại và nó sẽ góp phần vào cái công cuộc đổi mới của đất nước, đưa đất nước vào cái kỷ nguyên mới, kỷ nguyên sáng tạo, vươn mình cùng các cường quốc Nam châu. Thì tôi tin tưởng rằng là cán bộ đảng viên và dưới sự chỉ đạo của Ban Thường vụ, Ban chấp hành Đảng bộ cùng với chính quyền và nhân dân phường 3 Bảo Lộc cùng với nhân dân sẽ phát huy tinh thần đoàn kết, dân chủ, đổi mới, kỷ cương và sáng tạo để đưa phường 3 Bảo Lộc phát triển một cách toàn diện và bền vững, để nâng cao đời sống của bà con nhân dân về tinh thần và vật chất và đảm bảo an ninh quốc phòng, công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh. Và bên cạnh những kết quả đạt được, song vẫn còn những cái hạn chế khó khăn, đó là bà con nhân dân của phường 3 Bảo Lộc là rất lo lắng và chúng tôi cũng rất trăn trở về cái quyết định 866 của Thủ tướng Chính phủ đã ảnh hưởng đến đời sống kinh tế của nhân dân cũng như sự phát triển về kinh tế và xây dựng cái đô thị văn minh trên địa bàn của phường 3 Bảo Lộc chúng tôi. Thì qua đây thì tôi cũng thay mặt cho bà con nhân dân là đề nghị, kiến nghị với Đảng, Nhà nước là có những cái biện pháp để tháo gỡ và cần xác định, cần điều chỉnh lại cái quyết định 866 để cho bà con yên tâm lao động sản xuất và góp phần vào xây dựng đất nước, đưa đất nước vào kỷ nguyên mới, kỷ nguyên vươn mình của dân tộc. Thì tôi cũng rất là mong muốn là các đồng chí là lãnh đạo của phường 3 Bảo Lộc này là trong cái nhiệm kỳ 25-30 thì phát huy là hết cái nội lực, năng lực và cái sức trẻ của mình để phục vụ cho cái người dân ở cái phường 3 Bảo Lộc ngày càng được phát triển hơn và cuộc sống của người dân được tốt hơn và về mọi mặt của kinh tế và cũng giống như cái xã hội của phường 3 Bảo Lộc. Riêng bản thân tôi thì trong cái khu vực tôi đang sống thì tôi cũng mong muốn rằng đó là cái hệ thống là đèn chiếu sáng của khu dân cư sẽ được các đồng chí lãnh đạo cố gắng là quan tâm hơn nữa về các đèn chiếu sáng của khu dân cư ở tôi đang sinh sống. Bản thân tôi cũng như tuổi trẻ phường 3 thì đang rất háo hức mong đón chờ diện mạo mới của phường, một phường sáng tạo, năng động và bứt phá. Tôi tin rằng tuổi trẻ thì luôn mang trong mình cái tinh thần xung kích và khát vọng cống hiến. Tuy nhiên bên cạnh cái sự nhiệt huyết, chúng tôi cũng rất cần sự hỗ trợ từ phía Đảng bộ. Tôi mong trong nhiệm kỳ tới, Đảng bộ sẽ tạo ra những môi trường sáng tạo và cái mô hình sáng tạo cho thanh niên chúng tôi được phát huy sức mạnh và phát triển toàn diện. Tuổi trẻ phường 3 quyết tâm tiên phong đổi mới sáng tạo và hỗ trợ hết mình cùng với Đảng bộ và nhân dân địa phương trong kỷ nguyên mới của dân tộc, kỷ nguyên vươn mình.